Dạo gần đây thì bất kỳ câu chuyện nào liên quan đến cảng, đến kênh, đến đường xá của Campuchia cũng là điểm nóng. Nếu nhìn một tờ báo kinh tế và thấy Campuchia chuẩn bị xây một cảng cạn với mức đầu tư chỉ khoảng hơn 20 triệu đô, nhiều người sẽ lướt qua. Nhưng mà nếu nhìn kỹ, hiểu đúng và đặt nó lên bản đồ, chúng ta mới thấy đây không chỉ là một dự án nhỏ. Nó là một mảnh ghép quan trọng trong câu chuyện lớn hơn nhiều. Campuchia đang âm thầm điều chỉnh hướng phát triển hạ tầng và Việt Nam đang dần trở thành cửa ngõ cho cả khu vực phía đông của Campuchia. Tại sao Campuchia lại xây một cảng cạn sát bên biên giới của Việt Nam? Và điều này sẽ làm thay đổi những điều gì ở phía sau lưng nữa? Trước hết, hãy hiểu thế nào là cảng cạn. Cảng cạn được viết tắt là ICD, tiếng Anh đọc là ICD, Inland Container Depot. Cảng lại còn cạn, tức là cảng mà lại nằm trong đất liền. Đây là nơi hàng hóa được gom lại, được đóng container, lưu kho, làm thủ tục hải quan, rồi mới được chở ra cảng biển thật để xuất khẩu. Cảng cạn là một cảng biển nằm trong đất liền, nơi hàng hóa được gom, được đóng, được lưu, được làm thủ tục hải quan. Chính vì vậy, nhiều quốc gia không có biển hoặc không có cảng nước sâu thì rất cần cảng cạn hay viết tắt là ICD để kết nối với nước láng giềng có cảng biển. Vì sao một cảng cạn 20 triệu đô la Mỹ lại có thể trở thành bước ngoặt? Thì ta phải bắt đầu từ vị trí của nó. 20 triệu đô la Mỹ nếu ở Hà Nội có lẽ mua được 20 cái biệt thự thôi, có khi còn chưa được 20 cái biệt thự. Prey Vieng là nơi Campuchia dự định xây dựng cảng cạn, là một tỉnh nằm sát biên giới Việt Nam, cụ thể là giáp Tây Ninh qua cửa khẩu Tân Nam Mueang Chey. Nhìn bản đồ ta sẽ thấy tỉnh này nằm gọn ở phía đông nam của Campuchia và hơi nghiêng về phía Tây Ninh như một bàn tay chìa ra để làm gì? Để chờ kết nối. Tỉnh này thì không có biển nhưng lại gần Việt Nam và Việt Nam thì lại có biển. Và đó chính là lý do Prey Vieng, nơi gần Việt Nam nhất, thuận tiện nhất và cũng rẻ nhất để Campuchia mở cửa ra biển, mở cửa ra thế giới. Một cảng cạn về bản chất là một cảng biển nằm sâu trong đất liền. Cảng này tất nhiên không có sóng, không có gió, không có tàu lớn nào đậu, nhưng nó làm được tất cả những gì một cảng biển có thể làm: gom hàng, đóng container, làm thủ tục hải quan, lưu kho và trung chuyển. Muốn xuất hàng đi nước ngoài, thay vì đưa một cái container chạy từ Campuchia xuống Sihanoukville hoặc ngược lên Phnom Penh, doanh nghiệp cứ thế đưa đến cảng cạn. Từ cảng cạn, container được niêm phong, được làm đủ thủ tục, rồi chở thẳng qua biên giới Việt Nam. Sau khi lên xe là xuống tàu tiếp tục xuống cảng Cái Mép hoặc cảng Cát Lái. Và thế là hàng của Campuchia đi thẳng ra biển và đi đến các nước khác. Đó chính là cái lợi mà Campuchia nhìn thấy, và họ nhìn thấy rất rõ. Bởi nếu nhìn vào thực trạng hạ tầng của Campuchia, ta sẽ hiểu ngay vì sao nước này phải hướng sang Việt Nam. Campuchia chỉ có một cảng biển duy nhất thực sự lớn, đó là cảng Sihanoukville. Còn Phnom Penh chỉ đón được tàu nhỏ và Phnom Penh thì nằm sâu ở trong đất liền. Nhưng Sihanoukville thì lại không phải là cảng nước sâu. Nước không sâu thì không thể đón những con tàu cỡ lớn, giống như cảng Cái Mép của Việt Nam. Tức là hàng Campuchia dù có xuống đến tận Sihanoukville thì vẫn phải trung chuyển qua nước thứ ba, mất thêm thời gian và mất thêm rất nhiều tiền. Điều đó khiến Campuchia luôn bị thiệt thòi trong chuỗi cung ứng của khu vực. Khi hàng hóa của họ muốn đi nhanh, tốt nhất là qua Việt Nam hoặc Thái Lan. Thái Lan thì mạnh về vận tải nhưng lại ở phía Tây và xa cái vùng đông của Campuchia. Nếu doanh nghiệp của Campuchia ở phía đông, ví dụ như ở tỉnh Prey Vieng chẳng hạn, muốn xuất hàng qua Thái Lan thì họ phải đi vòng xa hơn rất nhiều so với Việt Nam. Vì thế, phương án nhanh nhất, rẻ nhất và hợp lý nhất chính là dùng cửa khẩu của Việt Nam. Xây cảng cạn ở Prey Vieng để kết nối trực tiếp với Tây Ninh, đó chính là phương án tối ưu nhất. Đây cũng là lý do mà Campuchia muốn làm ngay bây giờ, chứ bây giờ đợi cái kênh đảo Phù Nam kết nối vào phía trong thì không biết đến đời nào mới xong. Hơn nữa, Campuchia cũng hiểu rằng thương mại Việt Nam-Campuchia đang tăng tốc chóng mặt. Năm 2024, kim ngạch đã chạm mốc hơn 10 tỷ đô và một nửa trong số đó là hàng xuất từ Campuchia sang Việt Nam. Hàng hóa đi lại nhiều hơn, nếu không có hạ tầng nâng lên, hệ thống biên giới sẽ bị quá tải, cửa khẩu Tân Nam Mueang Chey sẽ không chịu nổi. Thế nên tốt nhất là cứ xây một cái cảng cạn ở ngay chân đất của Campuchia, gom hàng về một chỗ, làm thủ tục trước khi vào cửa khẩu, vừa giảm tắc nghẽn, vừa giảm chi phí, lại tăng tốc độ. Và quan trọng nhất, cảng cạn cũng giúp Campuchia tận dụng được lợi thế hạ tầng cảng biển của Việt Nam mà không phải bỏ ra hàng tỷ đô la Mỹ để tự xây. Đi qua đường nhà hàng xóm có lợi, tội gì mà không xây. Nhưng logic lớn hơn đằng sau dự án này còn ở một điều khác. Campuchia cũng phải tìm cách đa dạng hóa đường xuất khẩu, giảm phụ thuộc vào Thái Lan và xa hơn là Trung Quốc. Trong nhiều năm, hàng Campuchia đi xuất thô, đi đường bộ qua Thái rồi xuống cảng Liam Chebang. Giả sử nếu như mà Thái Lan kiểm soát biên giới, Campuchia lập tức sẽ bị tắc nghẽn hàng
Mà cái này thì thấy rồi, xung đột giữa hai nước là điều luôn hiện hữu. Còn nếu phụ thuộc vào Trung Quốc thì sao? Nếu Trung Quốc trục trặc chuỗi cung ứng mà cũng thấy rồi, thương chiến Mỹ-Trung vẫn đang diễn ra, Campuchia sẽ thiếu nguyên liệu. Một nền kinh tế muốn bền vững thì phải có cửa thoát hiểm, phải có nhiều phương án 2, phương án 3, thậm chí là phương án 4. Và cửa thoát đó chính là Việt Nam. Việt Nam là hàng xóm gần nhất, Việt Nam là hàng xóm dễ chịu nhất của Campuchia, Việt Nam là hàng xóm ổn định nhất và quan trọng hơn hết, Việt Nam có hệ thống cảng biển hiện đại bậc nhất Đông Nam Á. Cái mép Thị Vải thuộc top 20 cảng nước sâu lớn nhất thế giới. Cảng Cát Lái thì mỗi ngày xử lý hàng chục nghìn container, là cảng bận rộn bậc nhất của Việt Nam. Mà từ Tây Ninh về các cảng này thì chỉ khoảng 100 cây số, một hành trình quá hoàn hảo cho việc trung chuyển hàng hóa của Campuchia. Với dân buôn hàng, mỗi km đường chính là tiền. Campuchia đã tính kỹ ở nước này. Từ Prey Vieng đi qua Tây Ninh sang Cát Lái chỉ mất chưa đến nửa ngày. So với việc đi cả trăm cây số xuống Sihanoukville, rồi lại chờ bốc xếp, rồi lại chờ tàu nhỏ, rồi lại chờ trung chuyển sang tàu lớn, bởi vì Sihanoukville không phải là cảng nước sâu, tất cả đều chậm hơn và quan trọng là đắt hơn, đánh vào túi tiền là rõ ngay. Thế nên cảng cạn Prey Vieng giống như một trạm trung chuyển rút ngắn mọi thứ. Nó là cánh cửa mở ra biển quốc tế thông qua Việt Nam mà Campuchia chưa từng có trước đây. Nhưng câu chuyện không chỉ dừng lại hàng hóa. Khi Campuchia xây cảng cạn sát Việt Nam, họ đang thừa nhận rằng kinh tế hai nước đang hòa vào nhau ngày một sâu. Một cảng cạn đặt sát biên giới sẽ kéo theo hàng loạt chuỗi giá trị, dịch vụ vận tải, kho lạnh, bãi container, ngân hàng, vận chuyển, thậm chí các khu công nghiệp sau này. Và tất cả những điều đó đều hướng sang Việt Nam, đưa Việt Nam vào vị trí trung tâm của mạng lưới thương mại tiểu vùng. Tây Ninh, vốn trước đây nổi tiếng với cửa khẩu Mộc Bài, giờ đang nổi lên như một ngã ba thương mại mới. Cửa khẩu Tân Nam Myeon Chey trước kia ít người chú ý, nay có cơ hội trở thành một điểm nút quan trọng không kém Mộc Bài. Khi cảng cạn của Campuchia xây lên, mọi luồng hàng hóa phía đông Campuchia sẽ đổ về đây. Hàng hóa đổ về thì tiền cũng đổ về đây, sau đó thì tiền được đưa sang Việt Nam. Sự phồn thịnh của khu vực biên giới cũng chỉ là vấn đề thời gian. Mà biên giới phát triển được kinh tế thì càng bớt tệ nạn xã hội cũng rất là tốt. Nếu nhìn rộng hơn, ta sẽ thấy xu hướng này không chỉ là chuyện của hai nước. Nó nằm trong bối cảnh cả khu vực đang cố gắng để tái cấu trúc tuyến thương mại. Trung Quốc xây đập trên thượng nguồn Mekong khiến vận tải thủy trở nên khó đoán. Thái Lan thì nâng cấp chuỗi cung ứng của mình phía Tây cạnh tranh với Việt Nam. Lào thì xây hàng loạt đập để trở thành bình ắc quy Đông Nam Á, khiến sông Mekong bị chia khúc và giảm khả năng vận chuyển. Tất cả đều đang thay đổi và mỗi quốc gia đều tìm cách thích nghi. Campuchia đang chọn cách dựa nhiều hơn vào Việt Nam, vì đó là lựa chọn hợp lý nhất, an toàn nhất và Việt Nam lúc nào cũng rất thân thiện với Campuchia. Khi mà hàng Campuchia đi qua Việt Nam nhiều hơn, doanh nghiệp Việt Nam cũng sẽ nhảy vào mở chi nhánh, xây nhà máy, thiết lập hệ thống phân phối ở Campuchia. Hai nền kinh tế sẽ dính chặt hơn, Việt Nam cũng có nhiều cơ hội để phát triển hơn. Hai bên biên giới tấp nập, ảnh hưởng Việt Nam trong kinh tế Campuchia mạnh lên một cách tự nhiên. Điều thú vị là dự án cảng cạn Prey Vieng được công bố trong thời điểm Việt Nam và Campuchia đang đặt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại lên mức 20 tỷ đô, tức là khoảng gấp đôi so với năm 2024. Để chạm vào cái con số này, cả hai bên đều phải nâng cấp hạ tầng kết nối. Và với Campuchia, một nước không có cảng biển sâu, không có cảng nước sâu, việc tận dụng hạ tầng Việt Nam là con đường hợp lý nhất. Không có nước nào có được lợi thế tự nhiên để giúp Campuchia như Việt Nam. Nhưng tất nhiên, để mọi thứ trơn tru cũng cần những sự phối hợp chặt chẽ trong thủ tục biên giới. Số hóa hải quan, kết nối dữ liệu, chia sẻ thông tin, quản lý xe tải, quản lý hàng hóa, tất cả đều đang được nâng cấp. Đây là bài toán mà nước nào cũng đang thúc đẩy, tạo ra những hành lang kinh tế xuyên biên giới, nơi hàng hóa di chuyển ít mà mất cũng ít thủ tục nhất. Và cảng cạn Prey Vieng chỉ là điểm khởi đầu để Campuchia hòa vào dòng chảy của cả khu vực. Và khi đã phân tích tất cả những điều đó, ta quay trở lại với câu hỏi ban đầu. Vì sao Campuchia muốn xây cảng cạn ở Prey Vieng rất gần biên giới Việt Nam để kết nối trực tiếp với Việt Nam? Câu trả lời lại rất ngắn gọn. Vì đó là đường ngắn nhất, vì đó là đường rẻ nhất, vì đó là đường an toàn nhất, vì đó là đường thông minh nhất để Campuchia tiếp cận thế giới. Vì đó là cách Campuchia thoát khỏi hạn chế tự nhiên về hạ tầng. Vì đó là con đường mà hầu như không có rủi ro về chính trị. Và vì Việt Nam đang trở thành một điểm đến thương mại ngày càng quan trọng, không chỉ với Campuchia mà với cả khu vực. Và khi cảng cạn Prey Vieng hình thành, nó sẽ mở ra con đường mới, mở ra thời kỳ mới trong kết nối Campuchia-Việt Nam. Hàng hóa sẽ đi nhanh hơn, biên giới sẽ sôi động hơn, các dịch vụ logistics hai nước sẽ phát triển. Tây Ninh sẽ trở thành trung tâm mới, các tỉnh Campuchia gần biên giới sẽ giàu nhanh lên và Việt Nam nhờ sở hữu hạ tầng cảng biển đẳng cấp sẽ củng cố vị thế cửa ngõ ven biển hàng đầu của khu vực Đông Nam Á. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.